Công ty cổ phần công nghiệp Wellcome được thành lập vào ngày 14 tháng 9 năm 2005, có trụ sở chính tại 285A, Ngô Gia Tự, Long Biên, Hà Nội. Kiên trì với sứ mệnh đưa Việt Nam trở thành trung tâm gia công cơ khí tiên tiến trên thế giới, Wellcome đã dần khẳng định được vị thế trong ngành cơ khí và trở thành đối tác chiến lược của nhiều doanh nghiệp trong và ngoài nước. Trải qua 16 năm phát triển, Wellcome đã mở rộng mạng lưới công ty thành viên chi nhánh trên toàn quốc, bao gồm Wellcome Đông Bắc, Wellcome Đà Nẵng, Wellcome Thành phố Hồ Chí Minh, Wellcome Thượng Hải, Trung Quốc, nhà máy nghiên cứu, phát triển và sản xuất Wellcome Đức Giang và 2 trung tâm công nghệ tại Hà Nội, Bình Dương. Hướng tới mục tiêu đưa sản phẩm và dịch vụ gần hơn với khách hàng, Wellcome đang phấn đấu xây dựng và phát triển mạng lưới chi nhánh tại 63 tỉnh, thành phố trong giai đoạn từ 2021 đến 2024. Tính đến hết năm 2021, hệ thống chi nhánh cấp 3 và trung tâm dịch vụ kỹ thuật đã có mặt tại Hà Nội, Hải Phòng, Hà Nam, Thái Nguyên, Nam Định, Thái Bình, Hưng Yên, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương cùng hơn 1.300 đại lý trên toàn quốc. Tại Wellcome, chúng tôi coi con người là nhân tố trung tâm của mọi sự phát triển, không chỉ nâng cao năng lực chuyên môn bằng những chương trình đào tạo thường xuyên, chúng tôi cố gắng xây dựng môi trường làm việc lành mạnh, tích cực, đồng hành và tạo điều kiện cho mỗi cá nhân được phát huy hết tiềm năng, sở trường của bản thân. Đội ngũ nhân sự chất lượng mà chúng tôi có được ngày hôm nay là kết quả của cả quá trình trải qua thử thách và không ngừng hoàn thiện mình. Lấy bộ gen Wellcome làm nền tảng, chúng tôi luôn hướng tới những giá trị thật, đặt chữ tâm chân thành, hướng thiện để phụng sự vì những điều đúng đắn cho khách hàng. Wellcome phát triển đồng hành với tiến bộ xã hội, trở thành một trong những công ty hàng đầu Việt Nam tiên tiến về văn hóa và khoa học về quản trị. Năm 2021, Wellcome đã chuẩn hóa toàn diện mô hình kinh doanh, với việc các chi nhánh đã đi vào hoạt động ổn định và vượt qua những khó khăn của tình hình chung để tham gia sâu rộng vào các lĩnh vực gia công cơ khí với đầy đủ 6 ngành. Ngành 1, phân phối các thiết bị hàn cắt mang thương hiệu Wellcome, gia xích và dụng cụ cầm tay Workscrest. Trong giai đoạn 2 năm 2020 và 2021, chỉ tính riêng các sản phẩm máy hàn, máy cắt, Wellcome đã phân phối ra thị trường hơn 115.000 máy và chiếm thị phần số 1 tại Việt Nam. Trong đó phải kể đến sản phẩm nổi bật là máy hàn laser Wellcome LW1000M, LW1500M. Với sức tiêu thụ trên thị trường hơn 200 máy năm 2021, gấp 10 lần so với năm 2020, con số này khẳng định được sự ghi nhận và đánh giá tích cực từ phía khách hàng đối với sản phẩm này so với các thương hiệu khác trên thị trường hiện nay. Là đơn vị phân phối độc quyền nguồn hàn laser Raycus tại Việt Nam, Wellcome sẽ phối hợp với các hãng để mở trung tâm bảo hành ủy quyền cũng như đào tạo chuyên viên bảo hành trong năm 2022, tiến tới phục vụ tốt nhất cho khách hàng về dòng sản phẩm này. Ngoài ra, với việc triển khai chuỗi điểm bán chuẩn Wellcome tại các trung tâm công nghiệp lớn trên khắp cả nước và đẩy mạnh phân phối các dòng dụng cụ cầm tay Workscrest đến tận tay người tiêu dùng, Wellcome đã có những bước đi vững chắc, củng cố vị thế của mình trong nhóm khách hàng cơ khí nhỏ và vừa. Ngành 2, thiết bị gia công tấm và dây chuyền kết cấu thép. Đây là lĩnh vực kinh doanh mũi nhọn đem lại doanh thu chủ lực cho công ty, chủ động lựa chọn các thương hiệu đã được khẳng định chất lượng trên toàn thế giới và không ngừng cải tiến, nâng cao dịch vụ kỹ thuật. Wellcome đã tạo thành niềm tin tưởng vững chắc, khiến khách hàng yên tâm khi đầu tư và hoàn toàn hài lòng về hiệu quả sử dụng. Đáp lại những nỗ lực đó, năm 2021, Wellcome đã cung cấp ra thị trường hơn 40 máy cắt laser các loại và 51 máy chấn với tổng doanh số đạt 6,2 triệu đô la, trở thành nhà phân phối Yahweh thuộc top 2 toàn cầu và top 1 tại thị trường châu Á Thái Bình Dương. Ngành 3, công nghệ sản xuất chi tiết công nghiệp hỗ trợ. Để thực hiện hóa mục tiêu quốc gia phát triển ngành công nghiệp phụ trợ, đưa các doanh nghiệp gia công cơ khí Việt Nam tham gia sâu hơn vào chuỗi cung ứng toàn cầu, Wellcome đã liên tục đưa các loại máy móc, công nghệ mới trong lĩnh vực sản xuất chi tiết công nghiệp hỗ trợ như các loại máy phay, máy tiện, máy sung của những thương hiệu nổi tiếng thế giới như Tongtai, Takang, GSEDM. Đây là ngành hàng chiến lược của Wellcome trong thời gian tới. Ngành 4, công nghệ robot và tự động hóa. Những yêu cầu ngày một nâng cao của thị trường, cách mạng công nghiệp 4.0 cùng tác động tiêu cực của đại dịch Covid-19 đến việc sản xuất đã thúc đẩy quá trình tự động hóa trong các doanh nghiệp cơ khí. Với kinh nghiệm triển khai các giải pháp robot hàn, chấn, gấp cho các nhà máy sản xuất ô tô, xe điện VinFast, bàn ghế, tủ két, với việc trở thành nhà phân phối độc quyền của robot Kuija thuộc phân khúc Japan và là một trong 5 thương hiệu robot công nghiệp hàng đầu tại Trung Quốc, đồng thời triển khai việc trưng bày các robot này tại các chi nhánh, Wellcome đang từng bước đưa công nghệ này tới gần hơn với khách hàng cơ khí trên toàn quốc. Với chi phí đầu tư hợp lý, khả năng vận hành dễ dàng cùng những hiệu quả vượt trội, các robot Kuija đang trở thành tiêu điểm công nghệ mới trong lĩnh vực tự động hóa tại Việt Nam. Ngành 5, phần mềm công nghiệp. Không chỉ dừng lại ở việc phân phối các sản phẩm máy móc, thiết bị, Wellcome còn nghiên cứu phát triển và cung cấp các sản phẩm phần mềm công nghiệp, phần mềm quản lý nhà máy, giúp tăng hiệu quả sản xuất, giảm thời gian và vật liệu dư thừa, từ đó tối ưu chi phí hoạt động cho doanh nghiệp. Ngành 6, dịch vụ kỹ thuật. Dù là tư vấn chuyên sâu,
sửa chữa từng máy hàn, máy khoan nhỏ hay bảo dưỡng những chiếc máy cắt laser, cổng hàn khổng lồ. Mỗi người thợ tại Wellcome luôn dành vào đó sự tận tâm, tỉ mỉ và hết mình vì công việc. Trong năm 2021, Wellcome tiếp tục triển khai chương trình sửa chữa miễn phí tại các trung tâm dịch vụ kỹ thuật trên toàn quốc. Cùng với đó là sự đầu tư bài bản, nghiêm túc với hệ thống máy đo kiểm QC20 và XL80 của thương hiệu Renishaw để phục vụ đo kiểm độ chính xác của máy cắt laser và các máy gia công chính xác. Đặc biệt, Wellcome luôn dự trữ sẵn đầu cắt, nguồn cắt laser để hỗ trợ khách hàng trong thời gian bảo hành, sửa chữa, tất cả để hướng đến việc nâng cao năng lực và hỗ trợ phục vụ tốt nhất cho khách hàng, thể hiện được tầm nhìn và khẳng định cam kết của Wellcome khi luôn hướng tới lợi ích của khách hàng, cải tiến không ngừng để nâng tầm chất lượng dịch vụ xứng đáng với vị thế hiện nay của mình. Bằng khả năng nghiên cứu và phát triển cùng đội ngũ nhân sự giỏi chuyên môn, Wellcome đã được nhiều tập đoàn, doanh nghiệp lớn tin tưởng hợp tác trong việc cung cấp máy móc thiết bị và chọn bộ chìa khóa theo tay dây chuyền sản xuất, gia công cơ khí, góp phần vào thành công của nhiều dự án mang tầm quốc tế. Điển hình phải kể đến các dự án cung cấp thiết bị cho xưởng hàn khung xe máy điện, xưởng cơ khí, xưởng lắp ráp e-bus, xưởng sản xuất linh phụ kiện ô tô VinFast thuộc tập đoàn Vingroup, các dự án cung cấp dây chuyền sản xuất kết cấu thép thông minh và máy cắt laser công suất lớn cho Seco Group, công ty CPT Việt Nam, công ty cổ phần kết cấu thép Đại Dũng, dây chuyền 3 máy cắt laser công suất lớn cho công ty Thiên Trường, cung cấp thiết bị giải pháp gia công kim loại tấm cho công ty trách nhiệm hữu hạn cơ kim khí Huy Thành, công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại Thành Tiến, công ty cổ phần cơ khí xây dựng Amex, công ty cổ phần kết cấu thép Omega Việt Nam, công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông, cung cấp máy móc thiết bị cho các doanh nghiệp sản xuất thiết bị phụ trợ như công ty trách nhiệm hữu hạn công nghiệp Busan Việt Nam, công ty cổ phần thép Hòa Phát Dung Quất, công ty cổ phần nhựa Zion, cùng nhiều dự án khác trong ngành gia công cơ khí. Đi đầu về công nghệ, tận tâm trong phục vụ chính là chìa khóa để chúng tôi xây dựng uy tín và chinh phục khách hàng. Đáp lại những nỗ lực đó, Wellcome đã nhận được sự tin tưởng, đánh giá tích cực từ phía khách hàng và luôn là sự lựa chọn số 1 cho nhiều doanh nghiệp và đối tác lớn trên cả nước. Với phương châm khách hàng là số 1 cùng tầm nhìn chiến lược dài hạn, Wellcome đang từng bước tiến gần hơn với mục tiêu thu hẹp khoảng cách công nghệ giữa Việt Nam và các nước phát triển, góp phần thay đổi nền công nghiệp cơ khí của Việt Nam và xây dựng Việt Nam thành một trung tâm gia công cơ khí tiên tiến của châu Á.